Cô chào tất cả các em học sinh lớp 3. Hôm nay cô lại tiếp tục đồng hành cùng các em trong tiết luyện từ và câu ở tuần 2 các em nhé. Các em thân mến, trong bài luyện từ và câu ngày hôm nay, cô và các em sẽ cùng nhau đi tìm hiểu thêm về chủ đề thiếu nhi qua bài mở rộng vốn từ thiếu nhi, ôn tập câu ai là gì. Bây giờ cô mời các em hãy mở sách giáo khoa trang 16 để cùng học với cô các em nhé. Yêu cầu cần đạt trong bài học hôm nay. Sau bài học em biết: thứ nhất, tìm được một vài từ ngữ về trẻ em. Thứ hai, tìm được các bộ phận câu trả lời cho câu hỏi ai, con gì, cái gì, là gì. Thứ ba, đặt được câu hỏi cho các bộ phận in đậm trong câu. Bây giờ cô mời các em cùng cô đi vào phần nội dung thứ nhất trong bài học hôm nay, đó là mở rộng vốn từ thiếu nhi. Bài 1. Tìm các từ: A. Chỉ trẻ em, mẫu thiếu niên. B. Chỉ tính nết của trẻ em, mẫu ngoan ngoãn. C. Chỉ tình cảm hoặc sự chăm sóc của người lớn đối với trẻ em, mẫu thương yêu. Để tìm các từ theo yêu cầu của bài tập này, các em lưu ý giúp cô các từ khóa như sau: trẻ em, tính nết, tình cảm, chăm sóc. Bây giờ các em hãy bấm dừng video và làm bài các em nhé. Chắc là các em đã hoàn thành bài của mình xong rồi, có đúng hay không? Và cô nghĩ rằng các em đã tìm được rất là nhiều từ, đúng không nè? Vậy bây giờ các em hãy đối chiếu kết quả bài làm của mình với kết quả của cô các em nhé. Trong câu A, chỉ trẻ em, ngoài từ mẫu là thiếu niên, cô tìm được các từ như sau: thiếu nhi, nhi đồng, trẻ con, trẻ nhỏ, trẻ thơ, trẻ sơ sinh, vân vân. Trong câu B, chỉ tính nết của trẻ em, ngoài từ mẫu là ngoan ngoãn, cô tìm được các từ như sau: lễ phép, vâng lời, siêng năng, chăm chỉ, vân vân. Còn ở trong câu C, chỉ tình cảm hoặc sự chăm sóc của người lớn đối với trẻ em, ngoài từ mẫu là thương yêu, cô tìm được các từ như sau: quý mến, chiều chuộng, nuôi nấng, dạy dỗ, chăm sóc, vân vân. Các em thân mến, ngoài các từ mà cô vừa mới nêu thì còn rất nhiều các từ khác nữa. Các em hãy tìm thêm và ghi vào bài tập của mình để mở rộng thêm vốn từ cho chính bản thân các em nhé. Trong bài tập 1 vừa qua, cô và các em đã cùng nhau đi tìm hiểu thêm một số từ ngữ về chủ đề thiếu nhi nhằm tăng thêm cho chúng ta một số vốn từ. Đó là các từ ngữ chỉ về trẻ em, từ ngữ chỉ về tính nết, từ ngữ chỉ về tình cảm hoặc sự chăm sóc của người lớn đối với trẻ em. Các em biết không, Bác Hồ đã từng nói trẻ em như búp trên cành, biết ăn ngủ, biết học hành là ngoan. Trẻ em có quyền được học tập, được vui chơi, được yêu thương, được chăm sóc, được hưởng tất cả những điều tốt đẹp nhất trên thế gian này. Trẻ em chính là tương lai của đất nước. Chính vì vậy, các em cần phải luôn ngoan ngoãn, hiếu thảo với ông bà, cha mẹ, phải cố gắng chăm chỉ học tập để xứng đáng với tất cả những điều tốt đẹp mà mình đã có các em nhé. Hôm nay, sau khi học xong chủ đề này, các em hãy tìm thêm cho mình một số từ ngữ nữa nói về chủ đề này. Đó gọi là mở rộng vốn từ đó các em. Bây giờ chúng ta sẽ vào nội dung thứ hai trong phần bài học hôm nay. Đó chính là ôn tập câu ai là gì. Ở lớp 2 các em đã học mẫu câu này rồi, có đúng không nào? Vậy có bạn nào còn nhớ mẫu câu ai là gì là mẫu câu như thế nào không các em? Mẫu câu ai là gì? Đó là một mẫu câu gồm có 2 bộ phận. Bộ phận thứ nhất, trả lời cho câu hỏi ai, con gì, cái gì. Bộ phận thứ hai,
trả lời cho câu hỏi là gì? Cô có ví dụ như sau. Mai là học sinh lớp 3. Trong câu này, Mai là bộ phận thứ nhất, trả lời cho câu hỏi ai. Là học sinh lớp 3 là bộ phận thứ hai, trả lời cho câu hỏi là gì? Cô có ví dụ thứ hai. Mai là học sinh giỏi nhất. Trong câu này, Mai là bộ phận thứ nhất, trả lời cho câu hỏi ai. Là học sinh giỏi nhất là bộ phận thứ hai, trả lời cho câu hỏi là gì? Quan sát hai ví dụ trên, các em thấy mẫu câu ai là gì dùng để giới thiệu, ví dụ như câu Mai là học sinh lớp 3. Ngoài ra, mẫu câu ai là gì còn dùng để nêu lên một nhận xét hoặc một nhận định, ví dụ như câu Mai là học sinh giỏi nhất đó các em. Cô vừa nhắc lại cho các em mẫu câu ai là gì. Bây giờ chúng ta sẽ ôn tập lại mẫu câu này qua các bài tập sau các em nhé. Bài 2. Tìm các bộ phận của câu. Trả lời câu hỏi ai, cái gì, con gì. Trả lời câu hỏi là gì? A. Thiếu nhi là măng non của đất nước. B. Chúng em là học sinh tiểu học. C. Chích bông là bạn của trẻ em. Các em đã làm xong phần bài tập của mình rồi đúng không các em? Vậy thì bây giờ các em hãy đối chiếu so sánh kết quả bài làm của mình với đáp án của cô các em nhé. Trong phần bài tập này, các em trình bày vào bảng sau. Câu A. Thiếu nhi là măng non của đất nước. Câu này được viết theo mẫu ai là gì, gồm có hai bộ phận. Bộ phận thứ nhất, thiếu nhi, chỉ về con người, trả lời cho câu hỏi ai. Bộ phận thứ hai là măng non của đất nước, trả lời cho câu hỏi là gì. Trong câu B, chúng em là học sinh tiểu học. Câu này gồm có hai bộ phận. Bộ phận thứ nhất, chỉ về người, trả lời cho câu hỏi ai. Bộ phận thứ hai là học sinh tiểu học, trả lời cho câu hỏi là gì. Còn ở trong câu C, chích bông là bạn của trẻ em. Câu này cũng gồm có hai bộ phận đó các em. Chích bông là bộ phận thứ nhất, trả lời cho câu hỏi con gì. Là bạn của trẻ em là bộ phận thứ hai, trả lời cho câu hỏi là gì. Một lần nữa, các em hãy kiểm dò đáp án của mình với kết quả bài làm của cô các em nhé. Để giúp các em nắm vững hơn về mẫu câu ai là gì, cô mời các em cùng cô vào làm bài tập số 3 các em nhé. Bài 3 đặt câu hỏi cho các bộ phận câu in đậm. A. Cây tre là hình ảnh thân thuộc của làng quê Việt Nam. B. Thiếu nhi là những chủ nhân tương lai của Tổ quốc. C. Đội thiếu niên tiền phong Hồ Chí Minh là tổ chức tập hợp và rèn luyện thiếu niên Việt Nam. Để làm được bài tập này thì các em cần phải xác định giúp cô bộ phận câu được in đậm trong câu đó là bộ phận thứ mấy, và bộ phận đó trả lời cho câu hỏi nào. Cô lấy ví dụ như sau. Câu A. Cây tre là hình ảnh thân thuộc của làng quê Việt Nam. Bộ phận in đậm trong câu là bộ phận thứ nhất, đó là cây tre. Và bộ phận này trả lời cho câu hỏi cái gì. Do vậy, trong câu này cô đặt được câu hỏi như sau. Cái gì là hình ảnh thân thuộc của làng quê Việt Nam? Và đây là một câu hỏi, cho nên các em dùng dấu chấm hỏi để kết thúc câu các em nhé. Bây giờ các em hãy dừng video và làm bài. Các em ơi, các em đã làm bài tập xong rồi đúng không nào?
Vậy thì bây giờ các em hãy đối chiếu kết quả bài làm của các em với đáp án của cô nhé. Trong câu B, thiếu nhi là những chủ nhân tương lai của Tổ quốc. Trong câu này, bộ phận in đậm là thiếu nhi. Thiếu nhi là bộ phận thứ nhất trong câu và trả lời cho câu hỏi ai. Do vậy, câu này cô đặt được câu hỏi như sau. Ai là những chủ nhân tương lai của Tổ quốc? Và đây là một câu hỏi, cho nên cô dùng dấu chấm hỏi để kết thúc câu. Còn ở trong câu C, Đội Thiếu niên Tiền phong Hồ Chí Minh là tổ chức tập hợp và rèn luyện thiếu niên Việt Nam. Trong câu này, bộ phận in đậm là bộ phận thứ hai, đó là tổ chức tập hợp và rèn luyện thiếu niên Việt Nam. Trả lời cho câu hỏi là gì? Do vậy, trong câu C này, cô đặt được câu hỏi như sau. Đội Thiếu niên Tiền phong Hồ Chí Minh là gì? Và các em cũng đừng quên, đây là một câu hỏi, nhớ phải kết thúc câu bằng dấu chấm hỏi các em nhé. Như vậy, các em một lần nữa hãy dò kiểm lại bài làm của các em có đúng với đáp án của cô không các em nhé. Các em thân mến, trong phần bài học hôm nay, cô đã truyền đạt đến các em hai nội dung. Nội dung thứ nhất là mở rộng vốn từ về thiếu nhi. Trong phần này, các em đã tìm thêm được một số từ ngữ về trẻ em, một số từ ngữ về tính nết của trẻ em và những từ ngữ chỉ tình cảm hoặc sự chăm sóc của người lớn dành cho trẻ em. Và nội dung thứ hai, cô ôn cho các em trong bài học hôm nay, đó là ôn tập về câu ai là gì. Trong mẫu câu ai là gì này luôn luôn có hai bộ phận. Bộ phận thứ nhất trả lời cho câu hỏi ai, con gì, cái gì. Bộ phận thứ hai trả lời cho câu hỏi là gì. Ngoài ra, các em còn nhớ lưu ý cho cô, mẫu câu ai là gì thường dùng để giới thiệu. Ví dụ, Mai là học sinh lớp 3. Hoặc còn dùng để nêu lên nhận xét hay nhận định. Ví dụ như Mai là học sinh giỏi nhất. Các em thân mến, bài học hôm nay của chúng ta đến đây là kết thúc rồi. Cô hy vọng qua sự hướng dẫn của cô cùng với sơ đồ này sẽ giúp cho các em học nhanh và nhớ lâu hơn nữa các em nhé. Chúc các em học tập thật tốt. Hẹn gặp lại em trong chương trình tuần sau các em nhé. Và sau đây là phần dặn dò. 1. Các em nhớ làm bài vào phiếu. Nếu chỗ nào chưa làm đúng, các em nhớ sửa lại cho đúng các em nhé. 2. Các em chuẩn bị bài sau, đó là bài so sánh dấu chấm. Sau khi học xong bài này, nếu như các em yêu thích, hãy thả like, thả tim. Còn như chưa hiểu rõ, em hãy chọn biểu tượng tiếp theo và mở clip để xem lại bài học các em nhé. Cô chân thành cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của các em học sinh. Cô xin chào và hẹn gặp lại các em ở tiết học luyện từ và câu tuần sau các em nhé.